Nghe thấy chưa? Đây là âm thanh của gió. Đây là kiếm đại ngộ, lấy trong sự im lặng. Nhẹ một chút, gương sẽ vỡ tan mất. Đây là kiếm đại ngộ, lấy trong sự im lặng. Thời đại của các chư thần đã kết thúc từ lâu. Trẫm mới là chủ nhân mới. Biết đó là một giấc mơ.
ta sẵn sàng hy sinh tất cả vì vinh quang của tòa thánh. Khi xuất nhập, khi mờ tỏ, mặt trăng mặt trời đã để mắt nhìn cho rõ ràng. Điệu múa khiến ngành dương liễu cũng ngả mình nhìn dưới bóng trăng. Khúc... chư thần đều tan biến rồi, thù hận cũng không còn. Hãy tôn trọng và tha thứ cho họ. Trước khi hỗn độn, thiên hạ loạn lạc, bắt đầu hỗn độn, lại quá an yên. Trước nay ta luôn chỉ biết vì công lý. Ta sẽ để những vì sao rơi xuống vì nắng. Nếu không có bắt đầu, thì không có sự kết thúc. Nếu không có sáng thế, thì không có sự hủy diệt. Ái tình không có nhân quả, duyên phận định trước tự sinh. Trước mặt quân chủ, ngươi không xứng được ngẩng đầu. Tất cả chúng sinh đều đau khổ, hà cớ gì lại hỏi thần má? Không đi không đến, không ở không về. Chậm, cho phép ngươi cúi lại. Dạy cho muôn dân biết cái lợi của cày sau quốc bẩm. Lòng ta uất ức bao đầu sầu, áo dơ không giặt khát gì đâu. Càn khôn nắm trong tay, có thể chấn chỉnh thiên địa nhật nguyệt. Cùng chàng uống chén rượu nồng, hẹn nhau chung sống đến ngày tóc xương. Sắc cầm hoa điệu tiệc hầu, yên vui hòa hợp mong cầu. Ta làm trăng sáng soi thiên địa, chỉ cần thiên địa đó là huynh. Đây là kiếm đại ngộ, lấy trong sự im lặng. Ta sẽ cháy vì chàng cho đến giây phút cuối cùng. Nếu ngươi muốn, có thể tìm ta ở cuối cơn gió. Âm dương rộng mở, nhị linh làm chủ quần hùng. Khi xuất nhập, khi mờ tỏ, mặt trăng mặt trời đã để mắt nhìn cho rõ ràng. Kết thúc 1000 năm rồi đó, Sa Tăng sẽ được thả ra khỏi nhà tù. Ta không cho phép bất cứ ai chắn trước mặt ta. Tốt hơn hết, ngươi nên trốn sau lưng ta. Thần quốc không gì không có, thiên thần không gì không thể. Bạch Tường Vi, Caesar, là người sao? Tất nhiên, ngươi sẽ không hiểu. Giai điệu này chỉ được đàn tấu cho người quan trọng. Định mệnh của ta là phải đánh bại tung đình xà cuộn tròn. Ta theo đuổi sức mạnh tối cao, sẽ cùng ngươi đường đường chính chính phân thắng bại. Ta sẽ nguyền rủa tất cả sinh mình bằng bão tuyết. Bí mật của ta, khi chia tay, ta sẽ nói cho chàng biết. Đừng đánh giá thấp pháp thuật của ta, ta là pháp sư mạnh nhất. Tất cả là vì để được gặp nàng, ta sẽ sải đôi cánh của mình. Ta sẵn sàng hy sinh tất cả vì vinh quang của tòa thánh. Tất cả số phận được ở trong lá bài này. Mặt nạ sao? Ngươi sẽ bị đánh bại bởi những nghĩa tình của ta trước khi ngươi kịp tháo xuống. Chỉ có cái chết mới thực sự vĩnh hằng. Hãy để cho bóng tối và tội ác tột cùng của thế giới được giải phóng ở đây.
thân thể. Ta không khống chế được nó. Bàn tay chiến đấu cũng chỉ để hủy diệt. Muốn nắm tay ta thì hãy hóa thành đá chết đi. Ta sẽ chỉ cho ngươi biết thế nào là địa ngục. Ta thưởng thức những ưu tư của nhân giới, giống như thưởng thức mỹ tử. Trao trái tim cho ta, được không nào? Ngay cả khi thế giới bị hủy diệt, các quy tắc vẫn sẽ không thay đổi. Đó là một lời nguyền. Một lời nguyền mãi không thể giải. Nhiều lời vô ích, đánh nhau giải quyết nhanh nào. Osiris, phán xét ta, tiếp dẫn ta. Hãy đến bên ta, đây là ca khúc ta thổi đi chàng. Chư thần đều tan biến rồi. Trước khi hỗn độn. Điệu múa khiến ngành dương liễu cũng ngả mình nhìn dưới bóng. Tâm lặng như nước, vô sân, vô nộ, vô si, vô vọng. Biết đó là một giấc mơ. Người. Ây da, nhẹ một. Nghe thấy chưa? Đây là âm thanh. Khiến ngành dương liễu cũng ngả mình nhịp. Thank you.
là một giấc mơ, hà tất gì phải tỉnh. Đây là kiếm đại ngộ, lấy trong sự im lặng. Tất cả chúng sinh đều đau khổ, hà cớ gì lại hỏi thần ma? Thank you.
Hoa và lá muôn đời lỡ hẹn, mãi mãi vẫn không thể gặp nhau. Biết đó là một giấc mơ, hà tất gì phải tỉnh. Đây là kiếm đại ngộ, lấy trong sự im lặng. Hoa và lá muôn đời lỡ hẹn, mãi mãi vẫn không thể gặp nhau. Ooh.